Một số sự thật thú vị về loài gấu trúc. 1. Mặc dù thuộc bộ ăn thịt, gấu trúc ăn chủ yếu là tre, trúc. Gấu trúc dành hơn nửa ngày chỉ để ăn. 2. Kích thước của gấu trúc mới sinh chỉ bằng 1/900 kích thước của mẹ nó. 3. Gấu trúc đã sống trên trái đất từ 2 đến 3 triệu năm trước. 4. Gấu trúc có thể sống từ 20 đến 30 năm và con gấu trúc thọ nhất được ghi nhận sống đến 38 tuổi. 5. Gấu trúc có một ngón cái giả, giúp chúng cầm nắm tre trúc và thực phẩm dễ dàng. 6. Một số con gấu trúc không biết cách làm tình. 7. Gấu trúc không có nhiều kẻ thù trong môi trường sống tự nhiên, và đó là